Nakiso trắng hay là Nakiso Pure Musk là mùi hương mà mình đã mở chiết không biết bao nhiêu chai nữa rồi. Dù các mùi hương khác của Narciso hiện thì mình không còn chiết nữa, nhưng Narciso trắng luôn là mùi hương bán nước chảy và được yêu thích đặc biệt của thương hiệu Nakiso. Nếu mà mùi hương Narciso hồng á dần trở nên phổ biến, nhiều người sử dụng và tương đối nhàm chán, thì Narciso trắng lại là một chai nước hoa có một cái tính cách đặc biệt và luôn khiến người ta là phải thương nhớ khi mà vô tình ngửi thấy mùi hương của nó. Hôm nay hãy cùng mình unbox Nakiso Pure Musk, mùi hương xạ thuần khiết đến từ Nakiso nha. Mùi xạ hương Casmeran rất là da thịt, rất là sạch sẽ, kết hợp với một chút hoa trắng làm nên vẻ nữ tính, quyến rũ và tinh tế rất đặc biệt cho chai nước hoa mang tên Pure Musk. Bạn có yêu thích mùi hương này không? Sau khi unbox thì không thể nào thiếu tiết mục là chiết nước hoa ha. Bây giờ mình sẽ chiết Narciso trắng Pure Musk cho mọi người xem nha. Không một ai khác trên đời đem về em tuyết trắng. Không một nơi khác trên đời lấp lánh anh là mơ giữa ban ngày, anh là tuyết bên trời bay. Ôi bình yên, ôi em bình yên nét trong lòng anh.